Hi, xin chào tất cả các bạn, rất vui được gặp tất cả các bạn trong chuyên mục về toán Thằng Thầy Lợi nha các bạn. Thì hôm nay mình nói về bài toán trung bình cộng có lời văn. Khi các bạn gặp bài toán mà liên quan về trung bình cộng có lời văn thì các bạn phải nghĩ ngay. Bước đầu tiên các bạn phải tính tổng giúp lợi. Tổng có công thức sẽ bằng là trung bình cộng nhân cho số các số hạng, hay là số hạng cũng được, được chưa? Ví dụ đề bài cho gì ạ? Trung bình cộng của bố là 1 nè, mẹ là 2, hoa là 3. Vậy số hạng chính là 3. Ok chưa ạ? Rồi, nếu không tính bố, vậy bỏ bố đi. Lúc đầu 3 người, bỏ đi bố, còn lại mấy người à? 2 người. Vậy trung bình cộng của mẹ và hoa là 24. Vậy các bạn sẽ tính được gì ạ? Giải. Rồi, số tuổi của bố nè, mẹ nè và hoa là, xin lỗi, hoa là tên riêng nha các bạn. Các bạn phải viết hoa là, ta lấy trung bình cộng nè, bao nhiêu ạ? 30 nhân bố 1, mẹ 2, hoa là 3, vậy nhân 3 ra 90 tuổi. Ok chưa ạ? Tương tự bỏ bố đi, về trung bình cộng của mẹ và hoa, vậy ta tính được số tuổi của mẹ và hoa là, ta lấy trung bình cộng nhân cho 2. 24 nhân 2 bằng bao nhiêu ạ? 48 tuổi. Rồi đề bài kêu tìm tuổi của bố. Khi các bạn diễn giải, các bạn làm nháp nè, chỗ này nháp để các bạn có hiểu chỗ này, được chưa ạ? Nháp nè, bố nè cộng mẹ nè, tuổi nha các bạn, cộng hoa nè bằng bao nhiêu ạ? 90 tuổi. Nhưng mẹ với hoa bao nhiêu tuổi ạ? Mẹ với hoa bao nhiêu ạ? 48 tuổi. Vậy cho thấy điều gì ạ? Bố cộng 48 sẽ ra 90. Vậy muốn tìm tuổi bố nè thì các bạn thấy đây là phép gì ạ? Phép cộng nè, bố là số hạng, 48 là số hạng, 90 là tổng. Vậy muốn tìm bố chính là tìm số hạng sẽ bằng tổng trừ đi số hạng đã biết, được chưa ạ? Vậy ta sẽ tìm ra được số tuổi của bố. Số tuổi của bố là ta lấy 90 trừ đi 48. Rồi ra kết quả bằng bao nhiêu các bạn hãy comment kết quả ở phía dưới giúp lợi nha các bạn. Rồi thôi, xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Trong quá trình hướng dẫn có chỗ nào bị sai, có chỗ nào bị thiếu, các bạn cố gắng comment giúp Lợi để Lợi khắc phục những đoạn clip sau trở nên hay và ý nghĩa hơn. Rồi xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Xin cảm ơn, bye bye.